can fly the sky. Never gonna stay. 내가 지쳐 쓰러질 때까지. 어떤 이유도 어떤 변명도 지금 내겐 용기가 필요해. 원하는 대로 다가질 거야. 그게 바로 내 꿈일 테니까. 변한 건 없어. 버티고 버텨. 내 꿈은 더 단단해질 테니 다시 시작해. Tại sao lại nhốt sớm vậy? Tất cả đi vào trong đệ. Nước nóng. Nước nóng. Nước nóng đây. Nước nóng. Mày nghĩ tao dĩ đùa lắm à? Nước nem nấu được mì à? Mày chẳng thèm mì có đến phát điên rồi. Chị em, lên. Mấy chị làm cái gì đấy? Tất cả ra ngoài lao động cho tôi. Theo quy định về hoãn hình phạt và người tiếp nhận, điều thứ 17 của Bộ luật, trại giáo dưỡng sử dụng nước ấm để tránh những nguy hiểm bị thương do bỏng. nước ấm không thể vượt quá 70 độ. Im mồm. Chị Trang, liệu có ngày mai có đi tố cáo không? Bị lộ là chúng ta toi đời đấy. Yên tâm đi, nó cùng một dù với chúng ta mà. Đừng có làm nhảm nữa. Có Mai kìa. Còn luật sư đâu rồi? Nó ở trong phòng đọc sách rồi. Tối nè đi đây. Đứa nào không tham gia thì cút. Liệu chỉ dựa vào chúng ta có thành công được không hả chị? Yên tâm, có con kỹ sư ở đây. Còn cả con Duyên chạy vặt nữa mà. 11 giờ con Duyên sẽ đi lấy bản thiết kế. Lanh, mày là người nhận thư nhá. Và con kỹ sư sẽ đọc bản thiết kế. 12 giờ là giờ nghỉ trưa. Thằng canh cục sẽ đi kiểm tra. Chúng ta sẽ hành động từ 12 giờ 15 đến 12 rưỡi. Tất cả vào vị trí. Thư đến đây. 0032 có thư. Thư đây. 009 ra nhận thư. Wow, con bé này vậy mà lấy được bản thiết kế này luôn. Chị Trang ơi, phải làm sao bây giờ? Không mở được, nhanh lên không phải cả lũ toi bây giờ. Tại sao lại không được? Chị không phải kỹ thuật viên à? Chị nói gì đi, nghĩ đi, mau lên. Mày bình tĩnh lại đi. Tao tính toán hết cả rồi. Hoa. Tất cả đáp án trên thế gian này đều nằm trong sách vở. Forever, and here's the frozen fruit. I could scream forever. We are the poison
là chúng ta sẽ thực sự được ngửi thấy hương vị của bên ngoài rồi. Chỉ ngửi thôi thì sao mà đủ. Thế mà tự nhận mình là kỹ sư, mỗi một cái bản thiết kế cũng không đọc được. Toàn tiếng Hàn như này thì làm sao tao hiểu được? Theo quy định về Nó lại bắt đầu hoãn đi. hình phạt và Ai bị người gục tiếp lại nhận điều Leader của team. Some legends are told, some turn to dust or to gold, but you will Bảo vệ có đôi giày thật là chói sáng. Cái gì? Ai bảo mày là chưa bao giới? just one mistake. Cậu giới thiệu một chút về bản thân mình. Khoa luật sư, tội danh tham mô 17 năm tù, đặc điểm nhận dạng, nghề nghiệp, bệnh nghề nghiệp nặng, phát bệnh mọi lúc mọi nơi. Đây là người quay phim của Tôi chúng sẽ tôi. tố cáo đoàn làm phim này. Tôi là quay phim của đoàn làm phim này, nhưng mà tôi cầm máy từ giờ ngọ ban trưa đến tận bây giờ vẫn chưa được cái gì vào bụng. Đấy, đến mức mà môi tớ thâm xì hết cả. Là do cái đoàn làm phim này. Không. Xong việc rồi chứ? Đúng như kế hoạch. Giỏi lắm. Chắc giờ này thuốc ngủ ngấm rồi.